Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Lâm Động đột phá, hai vị điện chủ của Hoang Điện đã ngay lập tức đến chúc mừng anh ấy. Vừa nhìn thấy hai người, hàng vạn đệ tử Hoang Điện đồng loạt cúi đầu, nhìn họ hai người Trần Chân và Ngộ Đạo liền gật đầu. Sau đó, ánh mắt Trần Chân quét qua đám đông, cuối cùng dừng lại trên người Lâm Động. Đến đây, ông cười vui sướng nói: "Lâm Động, ngươi làm không tệ. Với thành tích của ngươi, tuy còn hơi trẻ, nhưng đã có tư cách trở thành đại đệ tử chân truyền của Hoang Điện chúng ta." Lời vừa dứt, từng tiếng xì xào bàn tán nổi lên như ong vỡ tổ. Đây cũng là một bước để Lâm Động chạm tay vào Đại Hoang Vu Kinh. Còn Lâm Động, trong lòng hắn cũng vui mừng khôn xiết, đang định tiến lên tạ ơn thì một luồng nguyên lực đỏ sẫm kèm theo tiếng quát lạnh lùng nói: "Khoan đã." Thanh âm vừa dứt, Tưởng Hạo, một trong tứ đại đệ tử chân truyền đã lộ diện, hắn vừa tới, khí thế kinh người đã phóng về phía Lâm Động. Ngay lập tức, tên gia hỏa này chất vấn điện chủ, hắn cho rằng việc đề bạt này là quá vội vàng, thiếu sự công bằng với mọi người. Nghe được những lời chất vấn ấy, Lâm Động mỉm cười, giọng nói bình thản nhưng chứa đựng sự tự tin cuồng ngạo đáp: "Ta có thể đứng ở đây nói với các vị, khi tỉ thí giữa các điện lần sau, địa vị của Hoang Điện chúng ta nhất định không phải là cuối cùng." Nghe một lời này, Tưởng Hạo cười khẩy, hắn cho rằng Lâm Động là kẻ ngông cuồng không biết trời cao đất dày. Còn Lâm Động, hắn chỉ bước lên một bước, ánh mắt rực lửa chiến ý, chắp tay hướng về phía tên kia lớn tiếng nói: "Tưởng Hạo sư huynh, xin thỉnh giáo." Hành động khiêu chiến này khiến tất cả mọi người kinh ngạc cùng thích thú, Ngũ Nguyên Niết Bàn lại dám khiêu chiến Thất Nguyên Niết Bàn đỉnh phong. Thấy tình hình căng thẳng, để tránh tổn thất Trần Chân Điện, chủ vội vàng can thiệp, ông ấn định cuộc chiến sẽ diễn ra vào 5 ngày sau, đồng thời trong thời gian đó sẽ mở cửa Vũ Khí Điện cho Lâm Động tùy ý tu luyện. Đến đây, cuộc đối đầu mới tạm thời lắng xuống, nhưng ngọn lửa kịch tính đã được châm ngòi và chỉ phút chốc đã lan truyền khắp đạo tông. Sáng hôm sau, Ngộ Đạo dẫn Lâm Động tiến vào Vũ Khí Điện, tòa tháp cổ xưa sừng sững giữa mây ngàn, toát lên vẻ tang thương của tháng năm đằng đẵng. Ngay tại cửa đá, bước chân Lâm Động khựng lại, ánh mắt hắn gắt gao nhìn chằm chằm vào một lão nhân già nua, áo xám đang quét lá. Thế nhưng, tinh thần lực trong đê hoàn cung của Lâm Động lại rung lên bần bật, một cảm giác nguy hiểm cực độ len lỏi trong tâm trí hắn. Bước lại gần, Lâm Động cung kính hành lễ. Tuy nhiên, lão nhân mù vẫn điềm nhiên quét lá, nhưng khi Lâm Động bước qua, lão bất ngờ dừng lại. Còn Ngộ Đạo, ông đưa Lâm Động vào trong, chỉ dẫn sơ qua rồi rời đi, để lại một mình hắn đối mặt với biển vũ kỹ mênh mông. Lâm Động lướt qua hàng trăm tấm bia đá, ghi chép các loại võ học thượng thừa, tuy nhiên, mấy thứ này không làm hắn thấy hứng thú. Đi thẳng vào sâu trong đại điện, Lâm Động dừng lại trước một bình đài khổng lồ, ở trung tâm có một tảng đá khổng lồ, phía dưới ghi hai chữ Hoang Thạch. Đọc kỹ hơn, Lâm Động mới biết muốn tu luyện môn công pháp này, hắn bắt buộc phải hấp thu hoang kình từ hoang thạch để ngưng tụ hạt giống trong cơ thể. Trong khi các đệ tử khác chỉ dám ngồi cách xa hoang thạch trăm thước cẩn thận hấp thu, thì chỉ lấy Lâm Động bước thẳng về phía tảng đá. Thấy vậy, một người cảnh cáo quát lớn nói: "Lâm Động, không được lại gần hoang thạch, ngươi sẽ bị ăn mòn tới mức không còn chút sức sống nào cả." Nghe vậy, Lâm Động vẫn bước tiếp, càng lại gần, áp lực càng khủng khiếp, hoang kình đậm đặc như thủy ngân bao vây lấy hắn. Nhưng đúng lúc này, trong cơ thể Lâm Động vang lên tiếng ong ong, thôn phệ tổ phù bắt đầu xoay chuyển. Ngay lập tức, một lực hút đen kịt, bá đạo bùng phát từ bên trong bạo phát, như muốn cắn nuốt ngược lại luồng hoang kình đang xâm nhập. Cùng lúc ấy, lão nhân mù đứng nấp sau bia đá phía xa, đôi tay gầy guộc nắm chặt cán chổi, tinh thần lực tản ra xung quanh như có thể quan sát toàn bộ. Khi chỉ còn 10 thước cuối cùng, mặt đất dưới chân Lâm Động đã hóa thành bụi phấn, đáng tiếc nó vẫn không thể ngăn cản Lâm Động hấp thu năng lượng. Rất nhanh, Lâm Động một lần nữa tiến lên, khoảnh khắc Lâm Động giơ ngón tay chạm trực tiếp lên bề mặt sân sùi của hoang thạch, không gian như ngưng đọng. Một tiếng nổ lớn vang lên, một lượng hoang kình khổng lồ chưa từng có ồ ạt xông thẳng vào kinh mạch hắn. Thấy thế, vị lão nhân kia định can thiệp để cứu Lâm Động thì bất ngờ, Lâm Động truyền âm vào trong đầu lão nói: "Tiền bối, đệ tử vẫn còn chịu đựng được." Lão nhân mù sững sờ, tên này làm ông nhớ đến bóng dáng của huyền thoại Chu Thông năm nào, một kỷ nguyên mới của Hoang Điện dường như sắp bắt đầu. Còn Lâm Động ở phía xa, hắn ta ngày càng gia tăng khả năng thôn phệ, năng lượng đi vào cơ thể càng lúc càng nhiều. Thế nhưng, càng lúc viên đá kia lại càng sáng lên, đến đây, Lâm Động mới phát hiện, nó vậy lại là một món linh bảo thuần nguyên. Tuy nhiên, chưa để Lâm Động kinh ngạc, viên đá kia đã liền tấn công anh ấy. Thấy vậy không ngần ngại, Lâm Động lập tức cùng nó giao chiến. Nhất thời, từng trận va chạm kịch liệt không ngừng nổ ra, chỉ trong nháy mắt cục đá kia đã chèn ép Lâm Động đến nghẹt thở. Đáng tiếc, cuối cùng nó vẫn bị Lâm Động thu phục và bị hắn ta hấp thu hết năng lượng. Và liệu rằng tiếp theo trận chiến sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.